Trời cao
mãi yêu nhau hoài và suốt kiếp sẽ mãi chẳng rời xa. Ngày hôm qua khoảng cách chúng ta vẫn còn xa, anh với em như kẻ xa lạ, rồi một giấc mơ nhầm lòng mang em đến bên đời anh. Hãy để cho anh được yêu em, yêu em mãi thôi. Hãy để cho anh được hôn lên bờ môi của em, ước muốn bên nhau chẳng xa rời với trái tim anh nguyện muôn đời. Nguyện thề yêu em, yêu mãi thôi. Ở cuối con mắt nhau vượt qua nhé em, dẫu có trong đời thì ta sẽ mãi chẳng xa rời. Hãy những ngày sao tận chân trời với những yêu thương dành cho người, gửi ngàn lời yêu đến em, hai ta sẽ một nhà. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi, yes.
ngoài diễn tập ngoài nhà gái để rồi hai chú đụng ly cái đi. Đụng ly cái đi rồi đúng rồi. À, đúng rồi. Cái nữ trang để cho cô dâu
là chính là đọc bài cái này là mình không có một bài thở ra cái hành trình đừng thở cái gì ra thấy cái gì mình trình cái đấy ăn nó lớn rồi còn cùng thấy luôn thấy cái gì mình trình đấy thì cho cháu á là một bộ vòng và hai cặp dây chuyền một cặp bông tai và một cặp nhẫn cưới với nghi lắm còn tiền thông dụng thì 30 triệu để giao cho theo lòng theo màu áo cưới thắm duyên đôi
dâu dễ bạc đầu trăm năm. Hôm nay anh và em cùng bên nhau hạnh phúc, qua bao nhiêu gian nan đắng cay ta không màng. Nay ông tờ bà nguyện đã cùng nhau kết nối, cho sợi dây tơ hồng mãi mãi không rời xa. Anh xin hứa cùng em sẽ vui trong hạnh phúc, đôi ta thương yêu nhau cho đến khi bạc đầu. Cho ông tơ bằng nguyện trên cao khi nhìn xuống, thấy sợi dây tơ hồng mình nói thật không sai. Lên đi chú. Kìa nhìn xem anh ơi, nhà ai đang cưới thật vui, bao
trong chiếc áo dài Việt dành ra đây giùm con cái nè, hai bố. Rồi hai ông đụng ly quốc chầm chậm luôn, đụng ly mới được. Lúc nào không có cho hôn. Rồi hốt. Chậm chậm đấy. Rồi thắng em góp cốc hai cốc nữa đi em. Chậm đợi kiểu nữa. Kiểu chào lại chứ để em coi nhặt cái bảng cho. Nhanh ra đây giùm con luôn rồi. Mỹ cầm vô lại. Khoan Mỹ cầm vô lại vô đi. Rồi nhìn ra đây con nè Thím ơi. Rồi hai bà xui đụng ly nhau. Đúng hết luôn chưa? Hết luôn bà xui ơi. Mày thấy cha mẹ trong cái phần người lát nó cho đều rồi. Rồi hai xá. Hai xá đây rồi xong. Rồi bây giờ mình cho quà đi, mình giới thiệu đi. Bây giờ tới phần cô bác. Hai đứa đứng ngồi trong chút xíu đi, hai đứa cầm mấy bông đi Mỹ. Cô bác của bà nội bông hai là lớn nhất không? Rồi mấy chín cho quà cho cháu nó đi rồi chúc hai em nó gì đi. Rồi hai đứa cúi đầu mà chào đi rồi. Rồi nhìn ra đây giùm con nè, đứng xích lên giùm con tí xíu nha. Rồi đây nè, rồi sát vô nhìn ra đây giùm con gái xin kiểu hình để kỷ niệm nha. Rồi đứng gần vô Mỹ luôn. Rồi đứng gần vô đứng sát cho nó mới đẹp lắm. Ok em. Rồi cả nhà ơi nhìn vô giùm cháu nha. Một rồi đứng gần vô cho mở đứng gần. Ok rồi đứng gần vô đi con Năm. Rồi có ai vô Rồi anh chơi đó đứng gần vô rồi. Hôm nay mình đâu lên cười. Không cái nữa nha. Không luôn hai không. Rồi thì dùng bảy đứng gần vô cho con xin kiểu hình với quay phim kỷ niệm luôn. Rồi vui vui lên giùm con nha. Một rồi mời luôn. Mời cậu. Đi ra kêu ba coi. Thành không? Vui cô hai đứa con. Dạ. Đứng lên kêu. Thí vô ra từ từ còn chụp hình nữa nha. Em vô luôn đi. Ba rồi cho nảy đứng nhẹ. Rồi chúc hai em cái gì đó nói lớn lên đi. Rồi ha nặng nghe đó. Rồi để cái tay lên. Để cái tay lên có hoa cho chị hai đeo luôn. Đúng rồi đó, biết đeo rồi đó. Rồi vui vui lên nha. Rồi đứng gần vô. Rồi ban từ từ. Rồi trên đây giùm anh luôn nè mấy đứa ơi. Nghiêng qua ông xã thì mới đẹp, đứng nghiêng vô em dâu. Đúng rồi, cười. Thôi hôn chị hai cái đi. Thôi được. Quá trời vợ lên luôn.
Rồi chuốt luôn đi. Rồi ha ha cảm nghe. Đeo luôn, đeo luôn. Rồi đứng gần vô luôn. Trong lòng em còn tin tình yêu trao anh một người.
người thì giận nhau vu vơ, nhưng trong lòng em còn tin tình yêu trao anh. Một ngày nắng rơi hồng má em cười, em như nàng tiên bao câu chuyện xưa giấc mơ. Một lời nói theo làn gió em về, cho anh ngất ngây vì yêu em. Một điều ước cho tình mãi ban đầu, yêu nhau dài lâu bên nhau ngày sau ta có nhau. Một lời nói với em rất chân tình, còn tình khổ đau chỉ vì chào thân thương, lời chúc sức khỏe trân trọng và lâu nhiệt nhất. Trong cuộc đời mỗi con người chúng ta, ai cũng có một quê hương, một gia đình và một tình yêu đôi lứa. Trai đến tuổi thanh xuân, gái đến tuổi đã trông lệ thường là thế. Nên hôm nay là ngày 15 tháng 12 năm 2019, nhằm ngày 20 tháng 11 năm kỷ hợi. Đó là ngày mà ông bà Nguyễn Ngọc Tâm, Trương Thị Hân, đại diện của Phía Hội Nhà Trai, cùng ông bà Phạm Văn Bội, Thái Thị Hoa, đại diện của Phía Hội Nhà Gái, đã quyết định kết tình thông gia và chọn đúng ngày lành tháng tốt để tiến hành lễ tân hôn cho chú rể Nguyễn Ngọc Thắng Úc Nam, sẽ tiên cùng cô dâu Phạm Thị Ngọc Bình trữ tự. Và đó là lý do mà chúng ta nhận được lời mời cũng như nhận được thiệp hồng để đến dự buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Thì thường là một cái gì khi chúng ta nhắc đến tình yêu trai gái thì tình yêu được ví von, tình là gió, tình là mây, tình là trăng, tình là mộng đẹp, là mùi hương từ hơi thở của con tim. Tình yêu của quý đại Ngọc Thắng và cô dâu Ngọc Mỹ đã trải qua những cung bậc thăng trầm để tuổi nhớ, để tuổi thương, để rồi yêu nhau. Đã trải qua một thời gian dài tìm hiểu và giờ đây hai trái tim đã hòa cùng nhịp đập, cũng như chú rể Ngọc Thắng và cô dâu Ngọc Mỹ đã trao cho nhau những quy luật của tình yêu, cũng như đã tìm được một nửa của nhau cho mình và khẳng định cho nhau một lần nữa sống không thể thiếu nhau trên một bước đường đời. Chính ngày nay được sự đồng ý và cho phép của hai bên gia đình, hôn lễ được cử hành tại Tư Gia đúng theo tục cổ truyền của người Việt Nam chúng ta. Vâng, và bây giờ chúng tôi mời toàn thể chị hãy hướng mắt về sân khấu để chào đón chú rể Ngọc Thắng và cô dâu Ngọc Mỹ bằng những đôi hổ tay thật dày và thật nồng nhiệt để chào đón mắt. Xin mời. Xin cảm ơn, xin mời cô dâu và chú rể ta hãy tay chung tay để cùng sẽ bước lên đường. Hiện giờ thì cô dâu và chú rể đã có mặt trên lễ đường. Sau đây chúng tôi xin trân trọng giới thiệu và kính mời thông gia của hai bên gia đình, cũng như song thân của chú rể và song thân của cô dâu. Chúng ta hãy cùng tiến lên lễ đường để cô dâu và chú rể là một phần rót rượu, chân rượu cho mẹ trong ngày hôm nay. Xin mời.
để đường hơi, và cũng thêm một lần nữa để chúc cho cô dâu và chú rể trăm năm hạnh phúc, cũng như để chúc cho tình thông gia của hai đình chúng tôi ngày càng bền chặt. Ngày bây giờ chúng tôi mời toàn thể quý vị hãy dành tặng cho hai đình chúng tôi cũng như cho Ngọc Thắng và Ngọc Mỹ thêm những đầu tay thật dày và thật đồng tiền nữa đi ạ. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và để liên tục chương trình đến nay thì sau đây xin mời quý vị Ngọc Thắng và cô dâu Ngọc Mỹ chúng ta hãy tiến hành tiến đến thắp ly để tiến hành rất nhiều và chân nhiều cha mẹ trong ngày hôm nay. Xin mời. Dẫu bạn mấy đầu, giờ có kỷ hợp thân đầu. Đó cũng là ngày quan trọng nhất đối với cuộc đời của cô dâu và chú rể. Hôm nay là ngày mà tình yêu của chú rể Ngọc Thắng và cô dâu Ngọc Mỹ đã được mặt cô dâu và chú rể đã chấp nhận dùng tên suốt cuộc đời này. Thủy chung thầy quyết một lòng, dự câu dân tộc tàu khen một đời. Phu tê lòng chặn đôi đời, keo sơn gắn chặt trọn đời. Chung cách thế gian không ai tốt bằng người, gánh nặng cuộc đời không ai phụ bằng cha. Thương cha xuôi đường dưỡng chồng, mẹ yêu tất cả gánh lòng người con. Và khi nói ơn cha nghĩa mẹ là chỉ con muốn nhắc đến câu nói của người xưa: chăm hết người xưa yếu chuyện đồng, phận làm con rể phận làm dâu. Ơn cha nghĩa mẹ nó đơn giản, phù năng thời thịnh dâu. Và khi những công gia nghĩa mẹ là chúng tôi vừa mừng chúc phúc mẹ cha, vì con cha mẹ công gia ơn sâu nghĩa nặng, ơn là nghĩa dâu. Hương đồng nhân kính mẹ cha, có xem có hiểu mới cha tơ mẹ ở thứ gì. Chính mẹ người này và khi đô một mình đã làm gần được những gì của cha của mẹ trong những người thần vào đây. Và kể từ ngày hôm nay rất nhiều những tập thức bắt đầu trên vui vẻ sẽ biến thành những nụ cười hạnh phúc trở nên tươi vui, và những tập hồ vui nhận chịu cho vai của cha để cùng chứng kiến cô dâu và chú rể uống rượu và ôi trong ngày cưới hơn. Và để chúc cô dâu và chú rể trăm năm hạnh phúc, cũng như tạo cho khán phòng thì chúng ta có bầu không khí trở nên vui tươi, trở nên sôi động. Ngay giờ chúng tôi mời toàn thể quý vị chúng ta hãy rót vào ly chúng ta thật đầy những ly bia, những ly nước ngọt bằng tiếng dù thật to. Vâng, xin mời quý vị hãy nâng ly thật cao, uống thật cạn. Một, hai, ba. Thật quý vị, chúng ta vừa chứng kiến một ảnh tuyệt vời của cô dâu và chú rể trong ngày vui hôm nay. Một lần nữa tôi xin chân thành cảm ơn món quà của nhà hàng Thắng Lợi trong ngày vui hôm nay. Kính thưa toàn thể quý vị, hôm nay là ngày vui của hai gia đình, ngay từ chủ hôn của chúng tôi rất vui mừng, rất vinh dự được tiếp toàn thể quý vị. Sự hiện diện của toàn thể quý vị đó là tình hạnh vô cùng to lớn của gia đình của tôi. Vâng, và để đáp lại tình cảm ấy thì xoay ban tổ chức lễ cưới tôi xin thay mặt hai gia đình xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị đã nhấn chút thời gian quý báu đến từ vui vẻ ngày hôm nay bằng tấm chân tình cảm tạ và lòng tri ân của gia đình. Và trong suốt quá trình chiêu đãi nhân sự tổ chức của gia đình, nếu có điều gì thiếu sót mong toàn thể quý vị hãy lòng lượng thứ bỏ qua cho kính thưa toàn thể quý vị. Và cũng thêm một lần nữa để hòa cùng niềm tin của hai gia đình cũng như của đôi bạn trẻ Ngọc Thắng và Ngọc Mỹ sau đây, chúng tôi xin thay mặt nhà hàng Thắng Lợi xin chân thành cảm ơn cô dâu và chú rể, cũng như xin chân thành cảm ơn chủ hôn họ nhà trai, chủ hôn họ nhà gái. Xin mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy tiến hành các tấm tình yêu nhằm chia sẻ tâm tình nhất trong ngày hôm nay. Và chương trình nghi lễ chúng ta đến đây đã kết thúc, và chúng tôi xin mời tham gia của hai bên cùng trở lại chương trình. Mời tấm hình ra thưa quý vị, và cũng như ngày vui hôm nay, ngày mừng lễ tân hôn của chú rể, và xin được tập kết mời tất cả các bạn trẻ chúng ta có rất là công nghệ, chúng ta sẽ chọn và đăng ký.
cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, yo. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè. 1, 2, 3, vô. Cho
nhau nụ hồng còn nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật ngoan đó nhớ. Bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi, quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên là giàu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai hăng hái bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùm vầy cho ngất đi trời mây. Bà hai bà đang nói với thành tâm, tôi tính năm này tôi cưới luôn cho thằng sau. Anh tính cho rồi tôi ghé anh đi làm xui luôn. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dù với rể hiền xứng lứa nhất là vừa đôi nghe. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật ngoan đáng yêu. Ô vui hoa xa là vui. Đời có nhiều lo âu, còn anh đi bên em cùng nhau. Gần đây rồi lại xa, vẫn là anh chơi đùa em mãi. Lặng lẽ người yêu thương, để quan tâm luôn chờ che. Nhiều tiếng cười vui tươi, từ khi nào mình quen nhau. Đến bên em, nói yêu em, để con tim anh vừa trao. Đến bên em, nói yêu em, để từ giờ em muôn sắc màu. Ô yêu được yêu nhau trong nồng say, còn đôi tay đêm đi trên cỏ hoa tình như dưới ban mai nắng hồng. Oh yêu, ta được yêu nhau suốt đằng sau, để đẹp hơn nơi ta tự tan niềm vui con tim cắt tiếng ca tâm hồn. Đến đây cùng em, không cần người ơi, có nhau suốt đời. For another hurricane. There he goes for another hurricane.